Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi là một tên trộm, mà bây giờ tôi lại trốn trong tủ quần áo chủ động báo cảnh sát. Hãy đến cứu tôi. Tôi ép mũ xuống, nhìn lên xung quanh. Nhanh chóng cuộn tờ rơi trong tay lại. Bị mắc kẹt trên tay nắm cửa của 1203 hộ gia đình ở quận. Tờ rơi trên tay nắm cửa 1204 vẫn còn đó. Đây là tôi đặt lên 3 ngày trước. Vẫn giữ nguyên như trước. Có nghĩa là người thuê nhà đã không trở về trong ít nhất 3 ngày. Trên mặt tôi lộ ra một nụ cười đắc ý. Tên tôi là Đường Linh, hàng ngày ở các tầng của khu vực lân cận để phát tờ rơi. Nhưng đây không phải là việc chính của tôi. Việc của tôi là kẻ trộm. Tờ quảng cáo trên tay nắm cửa là đạn tín hiệu của tôi. Đêm tôi mặc quần áo, cầm dụng cụ lại đến cộng đồng Mã Kỳ. Trước đây tôi đã quan sát rồi. Khu vực này không có giám sát. Vì vậy, tôi bước vào. Tôi khéo léo mở cửa phòng 1204. Một mùi hương thơm mát mẻ đến mũi. Tôi nhẹ nhàng đóng cửa lại, làm quen với môi trường trong nhà với đèn pha. Trong tủ giày toàn là giày nữ. Trong nhà vệ sinh chỉ có một bộ, đồ vệ sinh cá nhân và đồ trang điểm nữ. Có thể kết luận hộ gia đình là phụ nữ sống một mình. Thư giãn chút, tìm kiếm những thứ có giá trị trong nhà. Sau đó tôi ở dưới cùng của tủ quần áo tìm thấy một hộp trang sức nặng. Mở ra xem có chút chết lặng. Bên trong không phải là đồ trang sức, là 2 thỏi vàng. Cô gái này đúng là không bình thường. Tôi bỏ vàng vào túi. Sau đó đặt đồ trang sức vào vị trí ban đầu, đóng cửa tủ quần áo và chuẩn bị rút lui. Nhưng khi tôi vừa đến cửa, tôi nghe thấy tiếng chìa khóa xoay khóa cửa. Không, có người đến. Da đầu tôi tê ngay lập tức. Tình hình khẩn cấp, trực tiếp trốn vào tủ quần áo lớn. Tôi thở dài. Giây tiếp theo là tiếng cửa đóng lại. Rồi căn phòng sáng lên. Vì tủ quần áo hướng ra cửa. Vì vậy, thông qua cửa tủ quần áo, tôi có thể nhìn thấy cả căn phòng. Tôi thấy một phụ nữ mặc váy. Cô ấy bỏ túi xuống, bỏ giày cao gót trên trơ, ngồi trên ghế sofa. Khoảng 1 phút sau, người phụ nữ đứng dậy khỏi ghế sofa, đi thẳng về phía tủ quần áo. Tôi toát mồ hôi lạnh. Nghĩ thầm không ổn rồi, nếu người phụ nữ mở cửa tủ và thấy tôi thì sao? Đánh cô ta bất tỉnh và bỏ chạy, hay là quỳ xuống cầu xin tha thứ? Tiếng bước chân của phụ nữ ngày càng gần. Trái tim tôi cũng đề cập đến cổ họng. Tay người phụ nữ đã chạm vào cửa tủ quần áo. Tôi cắn chặt môi, nắm chặt cờ lê trong tay. Đột nhiên điện thoại của người phụ nữ đổ chuông. Người phụ nữ chần chừ một chút, tay buông cửa tủ ra, quay lại nghe điện thoại. Một tay tôi ôm trái tim sắp nhảy ra khỏi lồng ngực, một tay lau mồ hôi lạnh trên trán. May mà chỉ là báo động giả. Gì? Tôi vừa về đến nhà. Người phụ nữ trả lời điện thoại bằng giọng ngọt ngào. Đối phương hẳn là người yêu của phụ nữ. Cô ấy đang làm nũng trên điện thoại. Nếu nhớ người ta thì đến gặp em đi, em sẽ làm xong bữa tối chờ anh. Người phụ nữ vui vẻ cúp điện thoại. Có một người đàn ông đang đến. Vậy chẳng phải tôi càng không thể rời đi sao? Lúc đầu tôi còn muốn đợi phụ nữ đi vệ sinh hoặc rời đi khi đang ngủ. Bây giờ độ khó lớn hơn. Tôi trốn trong tủ, lấy điện thoại ra xem. Chu Hân Y không trả lời tin nhắn của tôi. Tôi đang mắng anh ta vài câu. Chu Hân Ân là bạn trai của tôi. Chúng tôi là những tên trộm nam và nữ. Vừa rồi tôi đã gửi tin nhắn cầu cứu cho anh ấy rồi. Trước đây anh ấy gặp khó khăn trong kinh doanh, sẽ gửi tin nhắn cho tôi để được giúp đỡ. Tôi sẽ làm theo lời nhắc của anh ta đến nhà khách hàng, làm phiền khách hàng như một nhân viên bán hàng, thu hút sự chú ý của họ, giúp Chu Hân thoát thân. Hôm nay tôi bị khách hàng chặn ở nhà, nhưng anh ta không có tin tức gì. Người phụ nữ trong phòng khách đang cầm một chai rượu vang đỏ, đổ vào 2 chiếc cốc. Cô ấy có vẻ đang có tâm trạng tốt, cầm một trong số đó và uống một ngụm, hôn lên mép cốc. Hình ảnh tiếp theo có nhạy cảm không? Nếu tôi chụp bằng điện thoại di động, có thể bán được giá tốt không? Tôi đưa tay ra vỗ mặt, buộc bản thân không suy nghĩ lung tung. Bây giờ thoát ra mới là điều quan trọng nhất. Cuối cùng người phụ nữ đi chân đất vào nhà vệ sinh. Tôi đoán cô ấy đi tắm. Quả nhiên giây tiếp theo có tiếng nước chảy ào ào. Ơn trời! Tôi bóp tay bóp chân ra khỏi tủ quần áo, nâng cao chân nhẹ nhàng đặt chân đến cửa. Tôi chưa kịp mở cửa, cửa đột nhiên có tiếng gõ cửa. Tôi là một tên trộm và tôi đang trốn trong tủ quần áo. Chủ động báo cảnh sát, hãy đến cứu tôi. Tôi bóp tay bóp chân ra khỏi tủ quần áo, đến cửa. Chưa kịp mở cửa, tiếng gõ cửa bất ngờ làm tôi giật mình. Tôi lăn và bò trở lại tủ quần áo. Trái tim đã nhảy đến cổ họng. Yên lặng. Người yêu nhỏ của anh,
Bên ngoài cửa truyền đến giọng nói dịu dàng của người đàn ông, tiếng nước trong nhà vệ sinh ngừng lại. Người phụ nữ quấn khăn tắm chậm rãi đi ra, rồi mở cửa. Người đàn ông cầm một bó hoa hồng lớn, vừa vặn chặn mặt hắn. Chờ lâu chút. Vừa rồi anh đặc biệt đến cửa hàng hoa mua hoa cho em. Tôi nghĩ em sẽ thích nó. Em rất thích nó. Người phụ nữ tươi cười cầm lấy bông hoa trên tay anh, nhón chân hôn lên má người đàn ông. Người phụ nữ cho người đàn ông vào nhà. Tôi cũng nhận thấy anh ta thuận tiện đến tủ rượu. Người phụ nữ đưa rượu cho người đàn ông. Người đàn ông lấy ly rượu, kéo người phụ nữ vào lòng, bắt đầu động tay động chân với cô ấy. Trốn trong tủ của tôi đầy đủ các loại. Tôi chỉ muốn trộm đồ, không ngờ lại ăn một bữa cẩu lương. Bạn trai của người khác cố gắng hết sức để giành được sự ưu ái của bạn trai tôi còn không có ảnh cá nhân. Chu Hân này của Nhiên rất tỉ mỉ. Em thơm hơn hoa hồng, thơm hơn rượu vang đỏ. Người đàn ông mơ hồ nói. Người phụ nữ mỉm cười né tránh. Hai người cười, kéo vai làm rơi ly rượu trên bà. Một tiếng giòn tan, sợ đến nỗi tôi co cổ lại. Đừng cử động, tôi sẽ làm. Đàn ông miễn cưỡng buông tay. Anh ta cầm chổi dọn dẹp đống lộn xộn trên mặt đất. Người đàn ông cứ quay lưng về phía tôi, không nhìn rõ mặt hắn. Nhưng tôi luôn cảm thấy bóng lưng của anh ta rất quen thuộc. Người phụ nữ đưa ly rượu trong tay. Người đàn ông cười nhợ. Uống hết. Lần này cuối cùng tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của người đàn ông. Là Chu Hân. Tôi kinh ngạc che miệng lại. Anh ta lừa dối rồi. Trái tim như bị người ta dùng dao đâm một cái lỗ. Gió lạnh thổi vào. Tôi tức giận nghiến răng nghiến lợi, đấm vào cửa tủ. Trong không gian chật hẹp, một tiếng động lớn làm tôi lập tức toát mồ hôi lạnh. Làm sao tôi quên được? Ngoài việc là bạn gái của Chu Hư, một tên trộm. Có động tĩnh trong tủ quần áo. Chu Hân chỉ vào tủ quần áo nói với người phụ nữ. Chu Hân tên khốn này, giờ tôi ra ngoài, có thể bị cặp cẩu nam nữ này giết không? Em mua một bộ đồ lót mới. Trong tủ quần áo, nữ nhân tình cảm nở nụ cười. Anh đi lấy luôn đây. Chu Hân hai mắt sáng lê, nước miếng muốn chảy xuống. Tôi hận đến mức nghiến răng lợi. Thế chỉ cần Chu Hân mở cửa tủ quần áo, tôi đập đầu hắn bằng cờ lê. Tư thế đi bộ của anh ta hơi kỳ lạ, như say rượu. Bước chân của Chu Hân càng ngày càng gần, lưng tôi lại nóng lê. Tủ quần áo chưa đầy 1 mét. Chu Tâm đột nhiên dừng lại, mắt xoay xoay, gã xuống đất. Trái tim tôi thắt chặt, nắm chặt lòng bàn tay. Lý trí tự bảo mình không được ra ngoài. Nữ nhân vẻ mặt bình tĩnh đứng sau, một nụ cười kỳ lạ. Chu Hân một đầu đâm xuống đất rồi không nhúc nhích nữa. Người phụ nữ ngồi xổm xuống. Chỉ có như này mà dám chơi gái. Xấu hổ cho đàn ông. Ói xong câu này, đột nhiên nhìn vào tủ quần áo, nháy lông mày với tôi. Tôi sợ đến nỗi mất hồn, nước mắt rơi xuống. Người phụ nữ không mở tủ quần áo. Thay vào đó, cô ta quay lại và vào bếp. Không khí căng thẳng. Với sự ra đi của cô ấy đã bị pha loãng một chút. Tôi không biết phụ nữ sẽ làm gì tiếp theo. Trực giác nói với tôi, phụ nữ cho Chu Hân uống rượu đỏ có vấn đề. Tôi muốn đánh thức Chu Hân. Lo lắng âm thanh quá lớn sẽ thu hút sự chú ý của phụ nữ. Chỉ có thể kéo ra một đường, mở rộng cánh tay, đẩy Chu Hân bằng tay. Nhưng anh ta thậm chí còn không chớp mắt. Người phụ nữ nhanh chóng từ trong bếp đi ra. Trong tay có nhiều dao làm bếp và cưa máy. Trên người có thêm một cái tạp dề. Cô ta muốn gì? Một ý nghĩ khủng khiếp lóe lên trong đầu tôi. Người phụ nữ lại nhìn về phía tủ quần áo, nhưng ánh mắt có chút dịu dàng, còn nghịch ngợm nhổ lưỡi. Tôi cảm thấy nhiệt độ trong tủ quần áo giảm thêm 2 độ nữa. Cô ta lại đi về phía phòng khách, bật tivi lên và điều chỉnh một chương trình giải trí, và bật âm thanh lớn lên. Chương trình này hay lắm, con gái sẽ thích. Lời nói của hắn giống như là nói cho tôi nghe. Da đầu tôi tê dại. Hình ảnh tiếp theo khiến tôi không bao giờ quên. Khủng khiếp. Người phụ nữ kéo cưa máy ra, tách trung tâm ra. Toàn bộ quá trình sạch sẽ. Nó thậm chí còn không nhăn mày. Nỗi kinh hoàng làm cho mọi xương của tôi run rẩy. Che miệng lại. Người phụ nữ đóng gói thi thể và mang nó ra khỏi phòng. Sau đó bắt đầu lau máu trên sàn nhà. Cảnh sát. Tôi muốn gọi cảnh sát. Có một vụ giết người ở 1204. Tôi là kẻ trộm. Tôi đang trốn trong tủ. Hãy đến cứu tôi. Tôi run rẩy chỉnh sửa xong đoạn văn này gửi đi. Cầu nguyện cảnh sát có thể đến trước khi người phụ nữ phát hiện ra tôi. Chỉ thấy người phụ nữ sau khi đóng gói, vươn vai, nhẹ nhàng nói buồn ngủ quá. Sau đó nằm trên giường kéo chăn lại. Tôi cầu nguyện cô ấy nhanh chóng ngủ thiếp đi. Sớm thôi. Trên giường có tiếng ngáy nhẹ của người phụ nữ. Tôi mở một khe cửa.
ước tính khả năng trốn thoát. Người phụ nữ đột nhiên mở mắt, nhìn thẳng vào tôi. Trong mắt tràn đầy khí huyết. Như thể nói lại, ngươi chính là miếng thịt béo kế tiếp dưới đao của ta. Nỗi sợ hãi vô tận làm cho tôi rơi ra khỏi tủ quần áo. Người phụ nữ ngồi dậy, cười tủm tỉm nhìn tôi sao không trốn nữa. Tôi chưa chơi đủ. Hắn lại gọi chuyện xảy ra trước đó là làm xong. Đừng làm tổn thương tôi, làm ơn. Tôi ngồi trên sàn nhà, mang theo khóc lóc cầu xin cô ta, làm sao nỡ giết người. Có cô làm tôi thêm nhiều niềm vui. Người phụ nữ móc cằm tôi, nói chậm thôi. Chưa ai từng thấy tôi giết người. Cậu là người đầu tiên. Có vinh dự không? Nhìn vẻ mặt phấn khích của cô ta, tôi chắc chắn rằng người phụ nữ trước mặt tôi là một kẻ biến thái. Nước mắt tôi trào ra, run rẩy nói tôi không được. Thật sự xin cô tha cho tôi. Cô đã thấy những gì tôi đã làm. Giết ngươi diệt khẩu và làm khán giả trung thành của ta. Cô chỉ có thể chọn một. Tôi sẽ không nói đâu. Thật sự xin cô tin tôi. Tôi khóc lóc, im đi. Cô ta đột nhiên trở nên cáu kỉnh, một cái tát làm tôi chóng mặt. Đau đớn trên mặt. Ta đã cho người cơ hội sống sót. Vì cô không trân trọng, vậy thì không trách tôi được. Nói xong, giơ dao lên chém vào mặt tôi. Tôi hoảng sợ hét lên, trực tiếp ngất xỉu. Khi tỉnh dậy, đầu tôi đau như kim tiêm. Xung quanh cũng là một nơi xa lạ. Nhớ lại cảnh trước đó, tôi nhanh chóng đưa tay chạm vào mặt mình. Không có vết thương, không có đau đớn. Chẳng lẽ tôi thật sự đã chết rồi sao? Cô cảm thấy thế nào? Một người đàn ông trông giống cảnh sát xuất hiện trước mắt tôi. Tôi nhìn chằm chằm anh ấy. Quấn mình trong cha. Đừng sợ, cô an toàn rồi. Sau khi nhận được tin nhắn báo động của cô, chúng tôi nhanh chóng gọi cảnh sát. Tội phạm đã phạm pháp luật. Sau khi nghe lời cảnh sát, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Thật tốt khi được sống. Người phụ nữ đó thật kinh khủng. Nghĩ về những gì đã xảy ra trước đó, tôi vẫn run rẩy. Sau này mới biết phụ nữ vì bị phản bội, tức giận giết chồng. Sau, lừa những người đàn ông thèm muốn vẻ đẹp của cô ta về nhà. Sau đó giết chúng để thỏa mãn niềm vui của chính mình. Chu Hân chính là nạn nhân. Cô ta thông qua camera ở nhà, sáng sớm đã phát hiện ra sự tồn tại của tôi. Tôi giống như một chú hề trước mặt cô ta. Và tôi sẽ bị pháp luật trừng phạt. Tôi thề sẽ không bao giờ làm kẻ trộm nữa. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cậu bé nhặt được một xấp tiền. Cứ tưởng nhặt được là đô la Mỹ. Lật ngược lại thì lại là đô la âm phủ. Chuyện này lên tin tức. Toàn bộ đảo quốc biến thành mộ phần. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Diêm Vương lúc này cũng hoảng sợ. Người chết trên núi toàn là người Nhật. Thằng nhóc kéo công tắc điện hại chết ông lão. Kết quả đêm đó thằng nhóc bắt đầu phát điên. Khu vực bình luận gửi đầu chó có thể vào nhà an toàn. Nhanh lên, rủ người bạn của bạn xem cùng nhau nhé. Có một vụ án mạng xảy ra trong khu phố của chúng tôi. Ông lão trong khu nhà 202 bị bệnh liệt giường. Chỉ có thể dựa vào máy thở, sống những ngày ngắn ngủi còn lại. Mà hôm nay chỉ có một mình ở nhà. Không biết vì sao trong nhà đột nhiên mất điện. Khi con trai ông Vương vừa trở về, ông già đã đi bán muối rồi. Hơn nữa chết rất thảm. Cứ tưởng đó là một lần mất điện như bình thường. Nhưng cho khi đến tối, thằng nhóc bắt đầu phá phách. Nửa đêm lại bắt đầu nói chuyện vớ vẩn. Ta chết thật thảm. Lẽ ra tôi không phải chết. Ta muốn gia đình các ngươi phải trả giá. Cả nhà các ngươi phải chôn cùng ta. Nói xong liền hướng về phía cổ người bố mà cắn. Người bố nhìn thấy cái này liền bị dọa tè ra quần. Bởi vì không rõ nguyên nhân là gì, liền trói thằng nhóc lại. Thế là đến sáng hôm sau, thằng nhóc cũng trở lại bình thường. Người bố liền hỏi hắn có làm sai chuyện gì không. Thằng nhóc nói hôm qua tự mình đi chơi, kéo công tắc điện của 202 nhà. Người bố nghe tới ở đây liền biết ông Vương trên lầu không phải vì mất điện, mà là bị chính mình thằng con mình hại chết. Người bố nói với thằng con đừng bao giờ ra ngoài, nói là con đã kéo công tắc điện. Thằng nhóc cũng rất nghe lời gật đầu. Sau đó người bố liền mời một người đạo sĩ trở về. Sau khi vào cửa, đạo sĩ bắt đầu làm phép. Pháp sư làm được một nửa, thằng nhóc nổi khủng lên mà xông tới, hét lên đạo sĩ hôi thối ở đâu ra. Mau cút khỏi đây, chỗ này không đến lượt ngươi nói. Nhóc con này đã giết ta. Ta phải làm cho gia đình họ bồi mạng cho ta. Lão già chết tiệt,
Rượu mời không uống muốn uống rượu phạt. Tôi biết thằng bé này đã giết ốc. Ông nói một điều kiện. Tôi sẽ cố gắng thỏa mãn. Ta không muốn gì cả. Muốn họ trả mạng cho ta. Con quỷ không biết điều, đạo chính là chém yêu trừ ma. Bần đạo chỉ có thể đáp ứng ngươi. Sau đó rút kiếm gỗ đào ra, chỉ cần đứng gần chỗ thằng nhóc. Liền mấy vòng đấu thì nhận thất bại. Bất đắc dĩ nói với người bố rằng ông lão chết quá oan. Tuổi thọ của ông ta chưa hết, nhưng lại bị con của anh làm hại. Tôi cũng không thể chế ngự hoàn toàn ông ta. Phải là mạng đền mạng. Nhanh chóng đi đầu thú đi. Nếu nhận được sự tha thứ của gia đình họ, có lẽ còn có cơ hội chuyển biến. Bần đạo cáo từ. Người bố và người mẹ đến đồn cảnh sát đầu thú. Sau khi đã khai ra hết mọi thứ, Thử Thử cũng liên lạc được với Vương Cương. Sau khi Vương vừa đến, Thử Thử đã nói gọn lại. Đứa bé mới 12 tuổi, chưa đến tuổi chịu pháp luật. Cậu có thể yêu cầu, hãy để họ bồi thường cho cậu. Vương Cương nghe xong cũng không có sự tức giận như tưởng tượng, chỉ là sự bi ai. Liền đã yêu cầu cha mẹ thằng nhóc bồi thường 1 triệu nhân dân tệ. Bố mẹ thằng nhóc cũng là gom đủ 1 triệu đưa cho Vương Cương trong tay. Vốn dĩ đã được người nhà tha thứ, ông lão có thể yên tâm đi. Nhưng đợi đến ngày mai, ông lại nhập người thằng nhóc. Hôm nay là 7 từ khi chết của ta. Tôi đã định đem nhà các người đi cùng, nhưng các người đã cho con trai tôi một gia tài. Ta sẽ không đưa gia đình ngươi đi. Ta sẽ lấy đi 3 linh hồn của con trai ngươi. Chuyện như này kết thúc. Nói xong gấu con ngã thẳng xuống, mà thằng nhóc mất đi 3 phần linh hồn. Đời này chỉ có thể làm kẻ ngốc. Cha mẹ thằng nhóc cũng chỉ có thể khóc thỏa hiệp. Thằng nhóc tàn nhẫn giết nhím, cuối cùng chính mình rơi vào kết cục tương tự. Hầm trú ẩn đã sẵn sàng. Mau bình luận đầu tiên để bảo vệ tính mạng. Chuyện này xảy ra vào năm 19.800 tại một ngôi làng. Nền kinh tế lúc đó không tốt lắm, cho nên rất ít gia đình có thể ăn được thịt. Nhưng cũng không phải không có ngoại lệ. Mỗi ngày trên miệng đều dính toàn là dầu ăn. Rất nhanh đã khiến cho lão Vương bên cạnh nghi ngờ. Sau đó lão Vương bắt đầu lén theo dõi thằng nhóc. Một đêm nào đó, hắn lén theo thằng nhóc đến núi sau. Trên bãi đất trống có một cái nồi lớn, bên trong là nước nóng sôi. Sau đó thằng nhóc không biết ở đâu lấy ra một con nhím sống, ném trực tiếp vào nước sôi. Còn vẻ mặt đắc ý ấn nắp nồi, ngăn chặn nhím nhảy ra ngoài. Chờ con nhím không còn vật lộn nữa mới mở nắp nồi ra. Sau đó lấy ra con nhím đang chưa chín, một mặt hưng phấn liền ăn đi. Lão Vương nhìn thấy tới cảnh này liền muốn buồn nôn. Sau đó nói với thằng nhóc rằng nhím là tiên gia. Cậu không thể ăn nhím, cậu sẽ bị trả thù. Nhưng mà thằng nhóc đang hưng phấn ăn chẳng quan tâm đến việc này, ăn từng miếng lớn. Lão Vương nhìn thật kinh tởm, nhanh chóng trở về làng. Ngày hôm sau, buổi tối hôm sau thằng nhóc vẫn ra ngoài bắt nhím ăn. Nhưng lần này đến nửa đêm, thằng nhóc cũng không về. Người bố đã mong chờ 5 năm ngày, mà thằng nhóc chưa về thì liền lên núi sau đi tìm. Nhưng tìm khắp nơi mà thằng nhóc nấu con nhím mà vẫn không tìm thấy. Người bố bắt đầu hoảng sợ khi ông ấy không biết phải làm gì. Đột nhiên thấy trong rừng có ánh đèn nhấp nháy. Người bố lấy hết can đảm đi qua. Đi vào xem, đứa trẻ quỳ trên mặt đất. Bên cạnh còn có một cái nồi lớn. Nhưng ông ấy gọi liền mấy lần, cũng không thấy thằng nhóc trả lời. Vẫn còn quỳ trên mặt đất không biết đang làm cái gì. Người bố cảm thấy có chuyện gì đó bất thường. Tôi chạy tới để xem chuyện gì đang xảy ra. Nhưng khi lại gần xem, người bố suýt bị dọa ngất xỉu. Thấy thằng nhóc hai mắt trắng bệch, trên mặt và trên người đều cắm đầy cành cây. Tay vẫn đang gọt liên tục. Cành cây trong tay nhọn như kim. Sau đó một cái liền cắm vào mặt mình, trông như một con nhím. Người bố còn chưa định thần lại, thằng nhóc hướng về cái nồi lớn đang sôi kia xông tới. Nhìn thằng nhóc bị đâm thành nhím, người bố lập tức hiểu ra. Đứa trẻ này tự coi mình là một con nhím, muốn nhảy vào nước sôi này để tự hấp mình. Thấy cảnh tượng này, người bố nhanh chóng chạy lên ngăn hắn lại. Nhưng dù ông ấy gọi thế nào, không thể đánh thức đứa con. Luống cuống tay chân, người bố nhanh chóng nhắc hòn đá trên mặt đất lên. Ngay lúc người con bắt đầu nhảy vào,
Một viên đá làm vỡ cái nồi lớn. Nước nóng chảy xuống đáy nồi, nó chảy vào bụi cây bên cạnh. Tôi nghe thấy một tiếng kêu thảm thiết trong bụi cây. Người bố đi qua xem. Hóa ra là một con nhím già lông trắng. Một âm thanh xì xào và biến mất trong rừng. Mà thằng nhóc cũng lúc này ngã xuống. Bởi vì cứu trợ kịp thời, thằng nhóc nhặt được một cái mạng. Và từ khi đó, thằng nhóc không bao giờ dám ăn nhím nữa. Nhưng cành cây đó để lại cái lỗ trên mặt, không bao giờ có thể chữa lành nữa. Thằng nhóc ham chơi lấy kẹp tóc người chết. Không ngờ đêm đó lại bị nữ quỷ ám. Không muốn bị ám, mong chóng rủ một người bạn tốt đến đây. Chuyện này xảy ra vào năm 1996 tại một ngôi làng nhỏ. Phía sau ngôi làng này có một bãi hành quyết, thường xuyên bắn tù nhân ở đó. Mỗi khi bị bắn, gấu con đều sẽ tranh nhau đi xem náo nhiệt. Hôm nay nghe nói bãi hành quyết sẽ bắn người, gấu con và bạn bè chạy như điên để đến xem. Cho họ đến nơi, nhìn thấy trên bãi hành hình có một nam một nữ bị trói lại. Mỗi người trong số họ có một tấm bảng trên ngực, viết tên của họ. Với tiếng súng, tù nhân bị bắn, thi thể bị xe kéo đi. Mọi người đã đi rồi, hai đứa trẻ không chịu đi. Họ chạy đến bãi hành quyết để lấy vỏ đạn. Hai đứa trẻ cùng nhau lật trên cỏ. Ngay sau đó, cậu đàn đã tìm thấy một vỏ đạn, giơ cao để khoe với gấu con. Gấu con không phục, vì vậy nghiêm túc hơn tìm kiếm trên cỏ. Rất nhanh hắn cũng có phát hiện có một cái kẹp tóc trên bãi cỏ trước chân thằng nhóc. Thằng nhìn cái kẹp tóc kia quen mắt, đưa tay ra nhặt lên, cầm xem kỹ một lúc, bỗng nhiên nhớ ra kẹp tóc đó, cái mà người phụ nữ bị bắn đội trên đầu. Thằng nhóc đang nhìn cái kẹp tóc. Cậu đàn, đây là từ phía sau chạy tới đây. Gấu con theo bản năng giấu kẹp tóc sau lưng, không nói với cậu đàn. Cậu đàn nghĩ đối phương không tìm thấy gì, lấy cái nhặt được trong tay này, hai vỏ đạn khoe với gấu con. Gấu con nghĩ thầm, mày nghĩ mày mạnh lắm sao? Tao còn mạnh hơn mày. Kẹp tóc của người chết đều dám lấy. Trời sắp tối rồi. Thế là họ ai về nhà nấy. Ăn tối xong, gấu con nằm trong chăn, rồi lấy ra cái kẹp tóc nhặt được ở bãi hành hình, buộc xong trên tay. Gấu mẹ thấy đèn trong nhà vẫn sáng, liền bảo thằng nhóc đi ngủ. Sau đó gấu con đặt kẹp tóc dưới gối. Vừa ngủ không lâu, gấu con bắt đầu mơ. Trong giấc mơ có giọng nói của một người phụ nữ. Sao nhóc lại lấy đồ của ta? Trả lại đây. Từ từ, giọng nói của người phụ nữ kia càng lúc càng gần. Một người phụ nữ tóc dài tiến về phía thằng nhóc. Thằng nhóc đi đến bên giường của gấu con, với một giọng nói sắc bén, la hét mau trả lại đồ cho ta. Trông cô ta rất đáng sợ. Tay giơ đầy móng tay dài nhào vào thằng nhóc. Nhìn thấy cô ta sắp nhảy lên người, gấu con sợ đến cực điểm. Hắn hét hết sức có thể. Một tiếng mãnh liệt từ trong giấc ngủ tỉnh lại. Tiếng kêu này làm gấu bố mẹ gấu giật mình. Gấu bố mẹ đến bên giường, khẩn trương hỏi cậu đây là chuyện gì vậy? Gấu con khóc và mơ thấy ma nữ. Nói lại với bố gấu đi. Sau đó bố gấu lớn tiếng chất vấn. Có phải con lại đi chỗ hành hình rồi không? Có phải con đã mang về thứ gì đó từ bãi hành quyết không? Sau đó, gấu con khóc và đặt kẹp tóc dầu dưới gối. Lấy ra, giao cho gấu bố. Sau đó nói cái kẹp tóc đó là do nữ tù nhân bị bắn mang theo. Gấu cha lập tức thay đổi sắc mặt, thứ này không may mắn. Bố đi tìm một chỗ để vứt đi. Sau đó lấy kẹp tóc ra khỏi cửa. Gấu mẹ lại dỗ gấu con một lúc, cho đến khi gấu con lại ngủ thiếp đi. Gấu mẹ mới về phòng của mình, nhưng gấu con ngủ không lâu, lại mơ thấy nữ quỷ kia tìm hắn muốn kẹp tóc. Gấu con lại một lần nữa bị đánh thức. Lần này gấu bố mẹ không cho cậu ngủ nữa, ở bên cậu cho đến khi trời sáng. Sáng hôm sau, gấu mẹ liền tìm đến trong thôn ông lão hiểu biết, nói lại hết tường tận mọi chuyện. Ông lão nói, nữ tù nhân bị bắn, chết đều mang theo cái kẹp tóc đó. Chắc chắn là thứ yêu thích khi còn sống, bị gấu con lấy đi rồi. Làm cô ta không vui, phải gửi kẹp tóc về chỗ cũ mới được. Mẹ gấu nghe lời này,
vội vàng bảo bố gấu đi lấy lại cái kẹp tóc đã vứt đi. Vì lời của ông lão, đưa gấu con tìm được chỗ kẹp tóc, đặt kẹp tóc lại, sau đó lại lấy tiền giấy ra, vừa đốt vừa nói những lời không thể bồi thường. Gấu con thì đứng ở một bên, một lời cũng không dám nói. Cũng mới dẫn gấu con về nhà. Vừa đi không xa lắm, tôi nghe thấy một người phụ nữ phía sau nói lời cảm ơn. Bị dọa sợ hắn nhanh chóng quay về. Sau này, gấu con không bao giờ mơ thấy người phụ nữ đó nữa. Sau đó, anh ta không bao giờ dám bước vào nơi hành hình đó nữa. Dù chỉ là nửa bước, gấu con tham chơi phóng hỏa thiêu chết một tổ côn trùng. Không ngờ đêm đó xảy ra chuyện. Chuyện xảy ra khi tôi còn nhỏ. Đó là một buổi chiều, cậu đàn gọi tôi ra ngoài chơi. Đi ra ngoài tôi hỏi cậu đàn định đi đâu chơi. Chó đàn nói chúng ta đến phòng máy tính bên kia đi bắt ếch. Nghe xong tôi không muốn đi nữa, bởi vì nơi đó có rất nhiều rắn. Có mấy người đều ở bên kia bị rắn cắn. Cậu đàn nhìn tôi vẫn đứng đó bất động, một mình bỏ chạy. Tôi do dự một chút, vẫn không thể cưỡng lại sự cám dỗ bắt ếch, rồi đuổi theo. Khi chúng tôi đến nơi, Tam Hoa và Cẩu Sinh còn lại đã ở đó từ lâu rồi. Cậu đàn hỏi bọn họ đã bắt được bao nhiêu rồi, nhưng Cẩu Sinh còn lại vẻ mặt chán nản nói lạ thật. Mỗi ngày có rất nhiều ếch ở đó, nhưng hôm nay không thấy con nào cả. Cậu đàn cười nhạo đến các ngươi vốn là không là bắt được. Để các cậu xem tớ giỏi thế nào. Sau đó một mình đi vào sâu, và cả ba chúng tôi đều không đi qua. Sau một thời gian, cậu đàn buồn bã trở về. Tôi bắt đầu cười nhạo cậu ấy. Tam Hoa và Cẩu Sinh cũng ở bên cạnh thổ lửa. Cậu đàn rất tức giận, nhưng cũng không thể bác bỏ. Sau đó anh ta quay đầu lại nhìn phòng máy phía sau, và nói rằng cậu ta sẽ đến đó để bắt ếch. Cậu đàn nói thế, ba chúng tôi có chút sợ hãi, bởi vì phòng máy không chỉ có nhiều rắn, và đã có người chết, nhưng trứng chó để lấy lại thể diện. Đi về phía phòng máy. Mấy người chúng tôi tuy sợ nhưng vẫn đi theo. Cho đến cửa, chúng tôi đã bị sốc bởi cảnh tượng trước mắt. Chỉ thấy phòng máy dày đặc bò đầy rắn, ít nhất cũng phải có mấy chục cái. Ngay lập tức chân tôi mềm nhũn và tôi ngồi đó. Cậu đàn nhìn tôi liền cười. Không phải chỉ là mấy con bọ dài nhỏ sao? Xem tớ xử lý tụi nó. Sau đó cậu ta lấy rất nhiều cỏ khô đổ đầy phòng máy. Sau đó cậu đàn đốt những cỏ khô đó. Mọi người đều có chút sợ hãi, nhưng cậu đàn lại có vẻ rất phấn khích. Lửa nhanh chóng cháy lên. Trong nháy mắt, lửa ở khắp mọi nơi trong và ngoài nhà. Rắn trong phòng máy nhanh chóng bị thiêu chết. Nhìn con rắn bị thiêu chết, cậu đàn lộ ra vẻ mặt rất thích thú. Cả ba chúng tôi đều sợ hãi. Khi cậu ta đủ điên, chúng tôi cùng nhau về nhà. Về nhà tôi liền ngủ. Ngủ mơ màng, bị mẹ tôi đánh thức. Hóa ra là cha của cậu đàn. Nói cậu đàn về nhà thì có gì đó không ổn. Luôn nói trong nhà có rắn. Cha hắn hỏi hắn cũng không nói. Biết chúng tôi đi chơi cùng nhau, chạy đến hỏi tôi cậu đàn có gặp rắc rối gì không. Tôi kể lại chuyện ngày hôm nay. Sau đó chúng tôi cùng nhau đến nhà chó. Vừa bước vào vườn nhà cậu đàn, tôi nghe thấy tiếng cậu đàn hét lớn. Nói cái gì mà có rất là nhiều rắn. Vừa nói vừa vẫy cây gậy trong tay, đánh bên này rồi đánh bên kia. Hình như đang đuổi cái gì đó đi. Mẹ của cậu ta cố sức an ủi nói không có chuyện gì xảy ra, bảo cậu ta bỏ cây gậy xuống, nhưng giống như điên rồi. Ngay khi mẹ cậu ta tiến về phía trước, cậu ta sẽ vơ gậy lên. Lúc này bố tôi nói, cậu đàn như vậy hẳn là chúng ta rồi, mau tìm ông Lý qua đây. Sau đó là bố cậu ta nhanh chóng mời ông Lý đến. Cậu đàn sau này nói lại cho tôi biết, lúc đó trong mắt hắn không nhìn thấy cha mẹ hắn. Tất cả những gì tôi thấy là rắn trong sân. Hơn nữa những con rắn đó cứ liên tục cắn vào người hắn. Nhưng lúc đó tôi chỉ nhìn thấy một mình cậu ta ở đó, giống như đang bị điên, khoa tay múa chân. Khoảng nửa tiếng sau, có người mời ông Lý tới. Ông già Lý đi tới trước mặt cậu đàn, nhìn chằm chằm vào cậu đàn vài giây. Sau đó nói với cha của cậu đàn, hắn như thế này là để côn trùng dài quấn lấy.
Cậu đi kiếm một chút hùng hoàng về đây. Sau đó, cha của cầu đàn đem về một ít bột hùng hoàng. Rải xung quanh cầu đàn theo lời ông Lý nói. Chỉ cần nhìn vào cơ thể của chúng chó, đột nhiên lắc lư như đang run rẩy. Không lâu sau thì thân thể ngã xuống đất. Rồi mẹ cậu ta đem nó lên giường, đắp lại bằng chăn dày. Sau đó cầu đàn ngủ liền một ngày một đêm, luôn sốt và đổ mồ hôi, nghỉ ngơi hơn một tuần. Cầu đàn đã khỏe trở lại, nhưng sau đó cậu ta trở nên nhát gan hơn. Đừng nói là rắn, một sợi dây, một con giun đất cũng có thể làm cậu ta sợ. Gấu con làm hỏng đồ bồi táng, kết quả là bị báo thù. Chú anh đang ở nhà an toàn, mau vào nhà đi. Điều này xảy ra vào nhiều năm trước. Một ông lão trong khu phố qua đời. Theo phong tục địa phương của chúng tôi, đến trước ngày chôn cất phải đưa tiễn hồn. Cái gọi là tiễn hồn các nơi nói không giống nhau, nhưng gần như tất cả đều đốt hương vào nửa đêm. Dùng để chỉ dùng tiền giấy và người giấy. Trong số đó có một người em họ 20 tuổi của tôi. Tối hôm đó hắn uống chút rượu. Khi tiễn hồn đã là say rồi. Người này đã uống rượu, thật sự đã quá muốn, có thể nhìn thấy những thứ người bình thường không nhìn thấy. Em họ vô tình ngẩng đầu lên. Hắn ta tìm thấy một bên của đống lửa, dường như có một bóng người. Không biết tại sao, lúc đó em họ tôi luôn cảm thấy biểu cảm của người này có chút tức giận. Lúc đó hắn cũng uống quá nhiều, đầu óc không sáng sủa, vì tò mò nên không tự chủ được nhìn thêm vài cái. Nhưng khi anh ấy vô tình nhìn thấy bức ảnh trên bàn, cả người lập tức hoảng sợ. Đây không phải là ông lão đã chết sao? Nhưng làm sao có thể? Bận rộn lại dụi mắt. Nhìn kỹ đi, chỉ trong nháy mắt thôi, cái bóng đó đã biến mất. Nhìn thấy em họ cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Tưởng mình uống quá nhiều, nhìn mắt hoa rồi. Những người giấy đó trước đây xe giấy bị cháy rất nhiều, lâu mới đốt xong. Và em họ vì uống rượu, sau khi về đến nhà thì ngủ thiếp đi. Nhưng sau khi ngủ, hắn có một giấc mơ rất kỳ lạ. Hắn mơ thấy mình trong một không gian tối tăm. Phía sau có một chiếc xe từ xa trong bóng tối, nhanh chóng tiến về phía hắn. Hắn muốn chạy, nhưng vừa quay đầu lại phát hiện phía trước không còn đường nữa. Nhưng chiếc xe đó, tốc độ không hề giảm, lái về phía hắn ta. Nhìn thấy xe càng ngày càng gần hắn tuyệt vọng ôm đầu ngồi xổm trên mặt đất. Nhưng đợi nửa ngày, cũng thấy cảnh chiếc xe đâm vào chính mình. Chỉ thấy chiếc xe kia đổ cách mình không xa. Đột nhiên em họ tôi tìm thấy một bóng người lặng lẽ xuất hiện sau lưng hắn. Người này chính là ông lão tuổi đã chết. Ông già đó hung hăng tiến về phía hắn, trong miệng còn thì thầm nói cái gì, giọng nói rất tức giận. Lúc đó, người anh họ trong mơ đã ngu ngốc rồi, ở đâu còn chú ý những gì ông ấy nói. Nỗi sợ hãi mạnh mẽ, em họ tôi cuối cùng cũng tỉnh dậy. Sau đó, em họ đã nói với cha mẹ về trải nghiệm của mình. Người già có nhiều kiến thức. Sau khi nghe xong, rất nhanh đã hiểu ra nguyên nhân của sự việc. Thì ra chuyện này còn phải từ đêm hôm đó, trước khi gửi linh hồn. Lúc đó mọi người đang chuyển đồ cùng đến phòng tang. Người giấy, tiền giấy và xe giấy. Và chiếc xe giấy đó là anh họ và một người thân khác đưa đi. Bởi vì em họ tôi đã uống rượu, đi đứng loạng choạng, vô tình xé nát chiếc xe giấy. Nhưng lúc đó sẽ bận, nói thêm một lát nữa cũng sẽ đốt, cho nên mọi người cũng không quan tâm quá nhiều. Hiểu chuyện này rồi, ngày hôm sau, anh họ làm theo lời bố mẹ, lại mang một chiếc xe giấy đến mộ ông lão đốt. Từ đó không bao giờ mơ thấy ông lão nữa. Gấu con nghịch ngợm trêu chọc chồn vàng. Hậu quả là cả nhà đều bị trả thù. Hầm an toàn đã chuẩn bị, mau chóng vào. Chuyện xảy ra vào những năm 80. Hôm nay gấu con đang trên đường về làng. Đột nhiên trong đám cỏ cách đó không xa, thấy một cảnh lạ. Trên một con thỏ lại nằm một con trồn. Bình thường, thỏ thấy trồn nên chạy trốn. Nhưng lúc này con thỏ lại không có ý thức phản kháng, như thể bị khống chế. Gấu con nhìn thấy cảnh này cảm thấy rất thú vị, vội nhặt một hòn đá lên, ném nó vào con trồn. Chỉ nghe tiếng trồn kêu thảm thiết, nó nhảy khỏi con thỏ,
và con thỏ dường như thoát khỏi sự kiểm soát, rồi bỏ chạy. Mà gấu con cũng không để tâm mấy, liền về nhà. Một tuần sau, con vịt của nhà gấu con liên tiếp bị trồn cắn chết. Gấu bố chỉ cắn răng. Thế là ở trong sân súng bày ra mấy cái nhà bắt thú. Không ngờ ngày hôm sau lại kẹp chết 4 con trồn nhỏ. Gấu trai nhìn con trồn bị kẹp chết rất đắc ý. Mà lúc này hàng xóm khuyên Hoàng Đại Tiên, không được, nhanh chóng chôn chúng đi, bồi thêm một chút cống phẩm. Nhưng gấu bố lại nói, cắn chết mấy con vịt nhà tôi đánh chết hắn cũng coi như nhẹ rồi. Nhưng ngày hôm sau lại xảy ra chuyện kỳ lạ. Gấu mẹ đang phơi quần áo trong sân. Một bà lão mang giỏ đến nhà gấu con. Bà lão đến trước mặt mẹ gấu nói, tôi đến đây để đòi nợ. Mẹ gấu nghe có chút bối rối. Bà lão, bà đến nhầm nhà rồi phải không? Nhà tôi chưa từng mượn tiền ai. Nhà các ngươi nợ ta 4 mạng. Sau đó liền ném cái giỏ trong tay tới trước mặt người mẹ. Gấu mẹ nhìn, chỉ thấy trong giỏ có 4 con trồn chết. Sau đó bà già nói, mấy ngày trước nhóc con nhà ngươi làm ta bị thương bằng đá, làm tôi mất cơ hội của thành đạo. Ta muốn con cháu ta cắn chết vài con vịt, báo thù chuyện đó. Ai ngờ mấy đứa con lại bị các người hại chết hôm nay. Báo thù mới báo thù cũ cùng nhau tính toán. Nói xong biến thành một con trồn vàng nhào vào gấu mẹ. Cảnh này vừa vặn bị cháu trai của thôn trưởng nhìn thấy. Thế là chạy đi tìm trưởng thôn. Nhìn thấy cảnh tượng vừa nhìn thấy, nói với trưởng làng. Trưởng thôn nghe xong sắc mặt liền thay đổi, mang theo súng ngắn và đi đến nhà gấu. Khi đến nhà gấu, thấy rồi, cả nhà 3 người nhà gấu đều đứng thẳng. Trong sân, trước mặt mỗi người đều có một sợi dây treo. Vẫn chưa đợi mọi người phản ứng, 3 người liền kéo dây treo cổ chuẩn bị treo cổ. Mọi người thấy vậy, nhanh chạy qua và giữ gia đình họ lại. Mà lúc này 3 người giống như bị nhập thể. Mấy thằng nhóc bị đuổi ra ngoài. Trưởng làng thấy tình huống này, nói với một vài chàng trai, phải ngăn gia đình này lại, đừng để chúng chui vào dây. Nói xong liền cầm súng săn chạy ra ngoài. Trên bức tường cách đó không xa, nhìn thấy một con trồn vàng lớn đang nằm ở đó. Trồn vàng nhìn trưởng thôn cầm súng săn, hắn hét vào mặt hắn. Thôn trưởng cầm súng săn bắn một phát vào trồn vàng. Hắn bắn không nhầm vào da vàng, đập vào tường. Trưởng làng muốn làm nó sợ, không muốn lấy mạng nó. Nhưng trồn vàng chẳng những không chạy, ngược lại thì khiêu khích trưởng làng. Trưởng thôn thấy vậy lại bắn mấy phát vào trồn vàng. Da vàng nhảy trái nhảy phải đều trốn đi rồi. Lúc này trưởng thôn cũng tức giận, nếu như ngươi lại hại người, ta sẽ nghiêm túc. Lúc này da vàng vẫn không chịu rời đi. Trưởng thôn thấy vậy lại bắn mấy phát vào da vàng. Trồn vàng trực tiếp bị trưởng thôn đánh chết. Trưởng thôn nhìn thi thể da vàng trên mặt đất nói, nếu ngươi không hại người, tôi cũng không thể đánh ngươi. Ngươi không thể trách ta. Khi trưởng làng trở về nhà gấu, cả nhà họ đã tỉnh lại, nhưng đã hoàn toàn không biết vừa rồi đã làm gì. Sau đó nhà gấu không bao giờ xảy ra chuyện gì nữa. Gấu con lấy trộm đầu tượng Phật. Kết quả là bị của báo vào ban đêm. Hầm trú ẩn đã sẵn sàng, để lại đầu chó rồi bước vào. Chuyện xảy ra vào những năm 90. Lý Tông Bình trong làng mua một chiếc xe tải, chạy công việc gạ gẫm trên thị trấn. Hôm nay trong làng có một người đàn ông lạ mặt, nói sẽ đến trạm xe buýt đường dài trong thị trấn. Người đàn ông mang theo một cái vali cỡ lớn, có vẻ nặng, cho nên Lý Tông Bình liền muốn giúp hắn nhấc lên. Không ngờ là người nọ đẩy tay Lý Tông Bình ra, hơn nữa còn lộ ra vẻ mặt hoảng sợ, nói tôi tự làm là được. Lý Tông Bình cảm thấy thứ đó có giá trị, cho nên cũng không quan tâm. Rồi anh ta lái xe vào thành phố. Người đàn ông trung niên trên xe cứ cúi đầu không nói, cứ nhìn chằm chằm vào cái hộp. Ngay khi Lý Tông Bình lái xe đi được nửa đường, đột nhiên không biết từ đâu mà có một tờ báo. Nó rơi ngay trên kính chắn gió phía trước, chặn tầm nhìn của hắn. Sự việc bất ngờ này khiến anh ta mất cảnh giác. Điều thú vị là phanh cũng bị hỏng vào lúc này.
Vì vậy, thảm kịch đã xảy ra ngay lúc này. Chiếc xe vào một cái cây lớn bên đường, trực tiếp rơi vỡ rồi. Cho đến khi một cơn gió lạnh thổi qua, Tiểu Lý mới từ từ tỉnh lại. Nhưng khi anh ấy nhìn thấy hậu trường trước mắt, làm anh ta sợ. Chỉ thấy người đàn ông lạ mặt đó vì không thắt dây an toàn, đập đầu vào kính. Chai thủy tinh vỡ dính vào người anh ta. Kính sắc nhọn xuyên qua cổ họng anh ta, làm cho toàn bộ đầu của hắn gần như tách rời khỏi thân thể. Sau khi nhìn thấy cảnh tượng kinh hoàng này, Tiểu Lý tỉnh lại sợ ngất xỉu. Có một tai nạn như thế này, xe của anh ta không giữ được và có thể bị phạt nặng. Và suốt thời gian đó anh ta ở lại làng, không đi đâu cả. Trong khi ở trong làng, hắn nghe được Tứ Thúc nói một cái điều kỳ lạ xảy ra vào buổi sáng 3 ngày trước. Chú Tư quen dậy sớm, mỗi ngày đều đi ngang qua ngôi đền cổ trong làng. Ngày hôm đó khi anh ấy đi qua đó, thấy ai đó đang cắt đầu tượng Phật. Chú Tư nhìn kỹ lại, đó là gấu con trong làng. Gã này bình thường rất lười biếng, không làm việc, chắc là không có tiền để tiêu, lại nảy ra ý tưởng về tượng Phật. Thế là chú Tư lập tức vào ngăn cản hắn. Nhưng điều mà chú thứ tư không ngờ tới là đằng sau cánh cửa còn có một người. Người nọ lấy ra một cây gậy đánh ngất người chú thứ tư. Chú Tư trước khi ngất xỉu, nhìn thấy đầu Phật đã bị cưa rồi. Nhìn thấy tượng Phật sau khi bị cưa có chút kỳ lạ, cảm giác như có gì đó về anh ta, nhưng không thể nói nó là gì. Nhưng không lâu, gã đó bị của báo. Chỉ thấy anh ấy về nhà như một người khác, luôn trốn trong góc nhà, tự nói nhảm. Gấu bố gọi thế nào cũng vô ích. Chỉ thấy anh ta cứ nói tha cho anh ta sẽ không dám nữa. Đêm đó, gấu bố liền phát hiện hắn chết ở nhà mình. Có vẻ như anh ta đã tự cắt đầu mình bằng một cái liềm. Mà cái đầu Phật kia cuối cùng ở Lý Tông Bình, nơi xảy ra tai nạn, bị phát hiện rồi. Chú Tư liền dẫn người đi lấy về, để cho An trở về trên đặt lên tượng Phật trong chùa, và tìm một người thợ sửa chữa một chút tượng Phật trong chùa. Không mong đợi sẽ ban phước cho bất cứ điều gì, chỉ là đừng xảy ra chuyện gì nữa là được rồi. Gấu con đường gặp khỉ lớn xin niêm phong, kết quả bị người mẹ dạy dỗ. Tầng hầm đã sẵn sàng rồi, đâu cho có thể vào nhà. Tối hôm đó gấu con đang trên đường về nhà, đột nhiên bị một cái ăn mặc giống người ngăn lại. Con nói, ngươi xem ta giống người hay là giống thần? Gấu con lớn lên ở nông thôn từ nhỏ, một lát nữa sẽ hiểu. Đây là con khỉ lớn đã thành tinh cầu xin. Lúc đó tức giận quá, lúc đó đã lên rồi, cầu xin cũng chọn khồn đúng lúc. Đi ra ngoài vào nửa đêm để dọa người. Tôi thấy anh là một con khỉ chết. Gấu con tức giận bỏ lại câu nói này, quay đầu bỏ đi. Nhưng điều anh ấy không biết là chỉ vì một câu nói như vậy mà gây ra thảm họa lớn. Ở nông thôn đều nói rằng nếu không thành, phải tu thêm 100 năm nữa. Và một câu nói của con người thường sẽ hủy hoại con đường cầu tiên của họ. Bên cạnh đó, bản thân con khỉ là một người hẹp hòi. Thấy không thành công, lập tức nhe răng cười tê tét liền đuổi theo, muốn bắt cắn gấu con. Ngay khi anh ta sắp bắt được nó, ngẩng đầu lên thì thấy một người đàn ông to lớn, vẫn còn một cái cuốc trong tay. Hóa ra là bồ gấu đến đón anh ta rồi. Khỉ ngựa lớn mặc dù có chút đạo hành, nhưng sinh ra đã nhút nhát. Sau khi kêu vài tiếng rồi bỏ chạy. Hai người chắc chắn không có chuyện gì, lúc này mới vội vàng về nhà. Nhưng những gì họ không biết là lúc này ở sâu trong rừng, có một con khỉ già màu đen với đôi mắt màu xanh lá cây, đang nhìn chằm chằm vào họ. Chuyện này lập tức đã qua 7 ngày. Sáng nay, gấu con đang chơi trong sân, mơ hồ nghe thấy mái nhà của mình có một tiếng kêu lạ. Hắn nhìn lên theo giọng nói. Trên mái nhà có một người cao lớn. Nhìn kỹ hơn, đó là một con khỉ lớn mặc quần áo và đội mũ. Điều này khiến gấu con sợ hãi không nhẹ. Nhưng con khỉ đó chỉ là thật sâu nhìn hắn mấy cái mắt, rồi bỏ chạy. Khi gấu con đang ngạc nhiên, gấu ba lại mạnh mẽ đẩy cửa ra, nói con khỉ chết. Con khỉ chết, ngươi có biết cháu trai ta đã chết không?
Trong giọng nói này lại tràn đầy oán hận. Gấu con vừa muốn nói chuyện, gấu bà đột nhiên nhảy lên cao hơn 1 mét. Một bước mũi tên liền chạy tới trước mặt hắn. Một đôi tay to càng là chết chóc nắm lấy cổ hắn. Tại sao không thể nói hắn giống ngươi? Đồ con gấu độc ác. Ngay khi gấu con sắp bị dọa chết, gấu bố từ dưới đất chạy về. Ngay khi vào cửa, tôi thấy gấu bà đang cưỡi trên người gấu con. Mắt anh ta đầy máu. Gấu bố sửng sốt một chút, lập tức hiểu ra. Nhanh chóng tìm kiếm khắp nơi, quả nhiên không tốn nhiều công sức. Trên cái cây lớn ngoài sân, tìm thấy con khỉ già. Lúc này con khỉ già đang nhìn chằm chằm vào gấu bà bên trong sân. Trong hai mắt càng là lộ ra yêu tràn ánh sáng xanh lục. Gấu bố thấy vậy, tức giận một cái liền ném cái liềm trong tay ra ngoài. Xe trên vai con khỉ già tạo một lỗ lớn. Con khỉ già đau đớn rớt từ cây xuống, la hét rồi bỏ chạy. Mà lúc này gấu bà cũng tỉnh lại. Kể từ đó, con khỉ không bao giờ xuất hiện nữa. Nghe nói là bị sợ hãi, không bao giờ dám ra khỏi dọa người nữa. Gấu con trong làng biến thành đầu hói chỉ sau một đêm. Cái quái gì thế này? Hầm trú ẩn đã sẵn sàng, đầu chó có thể vào nhà. Dân làng tìm thấy trưởng làng. Trưởng thôn nhìn liền thấy đây không phải là người làm. Chỉ hỏi mấy thằng nhóc con vài câu thôi. Điều này không phải do con người làm. Cậu đàn không chịu được sợ hãi, thành thật nói sự thật với trưởng thôn. Hôm qua cậu ấy hoàn thành bài tập sớm, đi tìm Nhị Lăng và Cầu Sinh chơi đùa. Hai người thấy cậu đàn rụt rè và thích khóc, chỉ nghĩ cách làm cậu ấy sợ. Họ dẫn cậu đàn đến tận nhà hoang mà địa chủ để lại. Nghe nói trong nhà còn có mấy phòng vợ lẽ chết. Cậu đàn biết bên trong có thứ không sạch sẽ, liền khuyên họ nhanh chóng trở về. Nhị Lăng nói nếu không bẩn tớ còn lâu mới vào. Rồi hắn đạp tung cánh cửa. Sân trong đổ nát, cỏ dại mọc tùm, cho người ta một cảm giác u ám. Cậu đàn sợ sau này bọn họ không dẫn hắn đi chơi, rồi cũng theo vào. Chờ ba người đến phòng chính, một mùi mốc nồng nặc, ngoài ra còn có một số lon hỏng. Đột nhiên một giọng nói, sợ đến mấy người toàn thân run rẩy. Chó dư hỏi hắn có phải là chưa ăn đỉnh không. Hai sừng sốt chỉ vào thứ trước mắt, cho họ xem đây là cái gì. Chỉ thấy một cái gì đó giống như đầu cá nhân treo trên tường, như miếng thịt xông khói. Ba người đều không hiểu nhà chủ nhà treo đồ chơi làm gì. Nhưng Nhị sừng sốt cảm thấy vừa rồi bị sợ hãi có chút thất thường, chỉ nghĩ đến việc đốt nó cháy đi. Anh ta đốt một que diêm và đốt tóc người đó. Tóc cháy bập bùng, đồng thời phát ra một mùi hôi thối nồng nặc. Ba người thấy lửa càng cháy càng hưng, nhanh chóng chạy ra ngoài. Cậu đàn chạy chậm nhất. Nhìn lại, hắn dường như nhìn thấy cái đầu người kia đang gào thét. Mở mắt nhìn cậu ta. Buổi tối về nhà hắn cũng không dám nói với cha mẹ, chỉ ăn xong bát mì là đi ngủ sớm. Nhưng sáng hôm sau thức dậy, chỉ cảm thấy trên mặt này đặc biệt. Hắn ngồi dậy, phát hiện tóc trên đầu không để lại một cái nào. Cha mẹ nghe thấy tiếng hét, vội vàng chạy vào xem chuyện gì đang xảy ra. Không ngờ cái đầu của cậu đàn lại chọc lóc. Sau khi trưởng thôn biết được ngọn nguồn câu chuyện, để cậu đàn dẫn đi. Dân làng vây quanh trưởng làng đến nhà địa chủ. Nhìn cái đầu người kia sau cũng là trống mắt kết lưỡi. Trưởng làng tự nhủ sao còn có thứ này nữa. Dân làng đi cùng hỏi ông ấy đây là cái gì. Cái này gọi là trạch cốc. Điều này có liên quan gì đến rụng tóc? Thôn trưởng thở dài nói xã hội cũ. Người giàu giết người bằng phép thuật, chiều xác, giữ đầu người trong nhà, bắt người chết làm nô lệ. Mẹ của cậu đàn nghe trưởng thôn nói quỷ quái như vậy, khóc lóc cầu xin trưởng thôn nhất định phải cứu đứa trẻ. Trưởng làng do dự một chút, đưa mọi người ra sân trước. Sau khi dân làng bị đuổi ra ngoài, trưởng làng thì thầm một mình bên trong, cũng không biết là đang nói cái gì. Đang lúc mọi người bàn tán, trưởng thôn mở cửa là đi ra. Hắn đặt mấy người đàn ông to lớn tuổi rồng, tuổi hổ đến giếng ở sân sau để đào xác của trạch cốc. Mọi người đưa bọn chúng ra sân sau.
Ở đây quả nhiên có một cái giếng cũ. Ngay sau đó những người đàn ông mạnh mẽ nhảy xuống giếng. Nó đầy bùn và cỏ dại. Đào sâu hơn nửa mét. Quả nhiên có cái gì đó bị chôn vùi bên trong. Trưởng làng đứng ở miệng giếng hét lên. Bất kể đào được cái gì, thu thập tất cả lại. Sau đó mấy người hợp sức đào ra một cái thùng lớn. Kéo lên. Dân làng vây quanh bể lớn muốn biết bên trong có gì. Không biết đã bao nhiêu năm rồi. Trên hộp còn có giấy nổi. Thôn trưởng ra lệnh. Mở đầu 11 lanh. Ngay lập tức một mùi hôi thối bốc lên. Chỉ thấy trong bình chứa đầy chất lỏng không rõ. Bên trong còn có một cái xác không đầu. Sau đó trưởng thôn tìm cửa hàng quan tài tài trợ một cái quan tài. Ngày hôm đó đã chôn xác vào đầu người. Từ đó về sau, bọn nhãi danh, chúng mọc tóc mới. Nhưng điều kỳ lạ là trưởng làng hình như biết cái xác đó và đặt cho anh ta một tấm bia. Mấy thằng nhóc trong làng biến thành đầu hói chỉ sau một đêm. Cái quái gì thế này? Hầm trú ẩn đã sẵn sàng. Đâu cho có thể vào nhà. Dân làng tìm thấy trưởng làng. Trưởng thôn nhìn liền thấy đây không phải là người làm. Chị hỏi mấy thằng nhóc đã làm gì. Đây không phải do con người làm. Cậu đàn nhỏ tuổi nhất không chịu được sợ hãi, thành thật nói sự thật với trưởng thôn. Hôm qua anh ấy hoàn thành bài tập sớm, đi tìm Nhị Lăng và cậu Tán chơi đùa. Hai người thấy trứng chó rụt rè và thích khóc. Chỉ nghĩ cách làm hắn sợ. Họ dẫn cậu đàn đến tận nhà hoang mà địa chủ để lại. Nghe nói trong nhà còn có mấy phòng vợ lẽ chết. Cậu đàn biết bên trong có đồ bẩn, khuyên họ nhanh chóng trở về. Nhị sửng sốt nói nếu không bẩn thì ta còn lâu mới vào đâu. Sau đó hắn đá ra. Sân cổng đổ nát. Cỏ dại mọc tùm, cho người ta một cảm giác u ám. Cậu đàn sợ sau này bọn họ không dẫn hắn đi chơi, cắn răng mà theo vào. Chờ ba người đến phòng chính. Một mùi mốc nồng nặc. Ngoài ra còn có một số bình hỏng. Đột nhiên một giọng nói. Sợ đến mấy người toàn thân run rẩy. Cậu sinh hỏi hắn có phải là chưa ơn chưa không. Nhị Lăng sửng sốt chỉ vào thứ trước mắt, cho họ xem đây là cái gì. Chỉ thấy một cái gì đó giống như đầu người treo trên tường, như miếng thịt xông khói. Ba người đều không hiểu nhà chủ nhà treo đồ chơi làm gì. Nhưng Nhị sửng sốt cảm thấy vừa rồi bị sợ hãi có chút thất thường. Chỉ nghĩ đến việc đốt nó cháy đi. Hắn đốt một que diêm và đốt cháy tóc của người đó. Tóc cháy bập bùng, đồng thời phát ra một mùi hôi thối nồng nặc. Ba người thấy lửa càng cháy càng hưng, nhanh chóng chạy ra ngoài. Cậu đàn chạy chậm nhất, quay đầu nhìn lại, dường như nhìn thấy cái đầu người đó đang gào thét. Hắn mở mắt đỏ hoe, theo dõi họ. Buổi tối về nhà hắn cũng không dám nói với cha mẹ, chỉ ăn xong bát mì là đi ngủ sớm. Nhưng sáng hôm sau thức dậy, chỉ cảm thấy trên mặt này đặc biệt trống rỗng. Hắn ngồi dậy, phát hiện tóc trên đầu không để lại một cái nào. Cha mẹ nghe thấy tiếng hét, vội vàng chạy vào xem chuyện gì đang xảy ra. Không ngờ đầu của cậu đàn lại phát quang. Sau khi trưởng thôn biết được nội tình, để cậu đàn dẫn đi xem. Dân làng vây quanh trưởng làng đến nhà chủ nhà. Đợi hắn nhìn cái đầu người kia sau cũng là trống mắt kết lưỡi. Trưởng làng tự nhủ sao còn có thứ này nữa. Dân làng đi cùng hỏi anh ta đây là cái gì. Cái này gọi là trạch cốc. Điều này có liên quan gì đến rụng tóc? Thôn trưởng thở dài nói xã hội cũ. Người giàu giết người bằng phép thuật, chặn cái xác, giữ đầu người trong nhà, bắt người chết làm nô lệ. Mẹ cậu đàn nghe trưởng thôn nói quỷ quái như vậy, khóc lóc cầu xin trưởng thôn nhất định phải cứu đứa trẻ. Trưởng làng do dự một chút, đưa mọi người ra sân trước. Sau khi dân làng bị đuổi ra ngoài, trưởng làng thì thầm một mình bên trong, cũng không biết là đang nói cái gì. Trong khi mọi người đang bàn tán, trưởng thôn mở cửa là đi ra. Hắn đặt mấy người đàn ông to lớn tuổi rồng tuổi hổ đến giếng ở sân sau để đào xác của trạch cốc. Mọi người ra sân sau. Ở đây quả nhiên có một cái giếng cũ. Ngay sau đó những người đàn ông mạnh mẽ nhảy xuống. Đầy giếng đầy bùn và cỏ dại. Đào sâu hơn nửa mét. Quả nhiên có cái gì đó bị chôn vùi bên trong. Trưởng làng đứng ở miệng giếng hét lên bất kể đào được cái gì đều đem lên trên. Sau đó mấy người hợp sức đào ra một cái thùng lớn.
kéo lên. Dân làng vây quanh bể lớn muốn biết bên trong có gì. Không biết đã bao nhiêu năm rồi. Trên nắp còn có giấy nổi. Thôn trưởng ra lệnh. Mở đầu 11 lanh, ngay lập tức một mùi hôi thối bốc lên. Chỉ thấy trong bình chứa đầy chất lỏng không rõ. Bên trong còn có một cái xác không đầu. Sau đó trưởng thôn tìm cửa hàng quan tài tài trợ một cái quan tài. Ngày hôm đó đã chôn xác vào đầu người. Sau chuyện này, bọn nhãi danh, chúng mọc tóc mới. Nhưng điều kỳ lạ là trưởng làng hình như biết cái xác đó và đặt cho anh ta một tấm bia. Ký túc xá đại học trời địa tiên kết quả mời đến anh Phiêu. Hại tất cả mọi người. Tầng trú ẩn toàn đã sẵn sàng, đâu cho có thể vào nhà an toàn. Kỳ nghỉ đông kết thúc, 4 người trong ký túc xá của chúng tôi quyết định hẹn về trường sớm. Nhưng trường học tắt đèn lúc 11 giờ mỗi đêm. Điều này rất phiền phức. 4 người chúng tôi vừa trở về, lịch trình vẫn chưa được điều chỉnh. Bình thường ở nhà đều là chơi đến 2-3 giờ mới ngủ. Chúng ta còn nói mỗi người nói chuyện một lát, Lão Tứ đột nhiên đề nghị chơi trò chơi địa tiên. Tôi hơi sợ, nhưng nhìn thấy mọi người đều vui vẻ, cũng không muốn làm mất hứng, thế là cũng đồng ý. Công cụ tạm thời rất nhanh là tìm thấy. Chỉ là lúc đó chúng tôi không hiểu lắm, cũng không nói về đốt hương, có lẽ vì một chút thiếu tôn trọng, gây ra một thảm họa. Chúng tôi thiết lập các công cụ, thắp nền nhé. 4 người ngồi thành vòng tròn. 12 giờ rồi, trò chơi chính thức bắt đầu. Chúng tôi cùng nhau xoài đĩa xếp chồng lên nhau, nhắm mắt lại và nói: địa tiên, xin vui lòng đi ra, thời gian từ từ trôi qua rồi, không có gì. Khi chúng tôi mở mắt, phát hiện con trỏ dừng lại trước mặt Lão Tứ. Chúng tôi không nghĩ vậy, nếu không mời được địa tiên, vậy cũng chỉ có thể kết thúc tốt đẹp. Chúng tôi đang chuẩn bị đóng gói công cụ, đột nhiên Lão Tứ nói chuyện, giết người trả mạng. Tôi chết rồi, anh cũng đừng chạy. Tôi cứ tưởng Lão Tứ đang chơi khăm, thuận tay đẩy, anh ta nói đừng gây rắc rối nữa, nhưng tôi cảm thấy toàn thân ớn lạnh. Tay Lão Tứ lạnh lùng và cứng đờ, và khuôn mặt nhợt nhạt. Rồi một chuyện kinh khủng hơn nữa xảy ra. Con trỏ bắt đầu tự quay nhanh, lại dừng lại trước mặt hắn. Chúng tôi nhảy dựng lên, rồi đột nhiên anh ta hét lên. Chúng tôi nhìn vẻ ngoài điên cuồng của anh ấy rất lo lắng, chỉ có thể giữ chặt hắn. Nhưng anh ấy vừa khóc vừa đấu tranh. Đừng đẩy tôi xuống. Tay vẫn thẳng tắp về phía cửa sổ. Tôi nhìn theo một chút, đó là hướng của tầng trên cùng của tòa nhà giảng dạy. Lão Tứ chẳng lẽ là bị quỷ ám sao? Bên trong tòa nhà giảng dạy lại có cái gì đâu. Cậu đang điên cuồng cái gì vậy? Còn không mau giúp đỡ Lão Tứ lên giường. Tam cầu kéo suy nghĩ của tôi trở lại. Không lâu sau Lão Tứ liền ngất xỉu, nằm trên giường cả ngày mới tỉnh táo. Nhưng chuyện về địa tiên hoàn toàn không nhớ nổi nữa. Chúng tôi không dám nói chuyện này với Lão Tứ, để anh ấy khỏi sợ hãi. Ngay khi chúng tôi nghĩ chuyện này là như vậy, khi nghỉ ngơi, chúng tôi đột nhiên biết có một học sinh cuối cấp ngã lầu tử vong trên tầng thượng của tòa nhà giảng dạy. Và thời gian chết đó là ngay trước khi chúng tôi bắt đầu trò chơi. Nhớ lại biểu hiện của Lão Tứ lúc đó, chúng tôi sợ đến nỗi mặt trắng bệch. Nếu như đêm đó là cái kia chị gái nhập xác Lão Tứ, vậy những gì chúng ta nhìn thấy không phải là ma sao? May mắn thay, những điều kỳ lạ đã không xảy ra nữa. Lão Tứ cũng không có gì bất thường, chúng tôi yên lặng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng đến tối, chuyện đáng sợ lại xảy ra. Nghe nói có một học sinh cuối cấp cũng đang ở trên tầng thượng của tòa nhà giảng dạy, nhảy lâu rồi. Cái chết trông thật kinh khủng. Sau đó được cảnh sát xác nhận, người chết là một fan hâm mộ của nữ học sinh đó. Mọi người đều than thở đây là vì tình yêu mà chết. Chỉ có trong đầu tôi, tuyệt vọng lại câu giết người trả mạng. Tôi chết rồi, anh cũng đừng nghĩ là sẽ tốt hơn. Tôi run lên vì sợ hãi. Vừa vặn Lão Tứ trở về rồi, tôi nắm lấy bàn tay lạnh lùng của hắn. Lão Tứ, tôi muốn nói với anh một chuyện. Lão Tứ ngẩng đầu lên, nụ cười kỳ lạ đã lâu không gặp. Nhóc con luôn viết nguệch ngoạc trên ảnh ông nội. Kết quả là bị trả thù vào buổi tối. Cái chết cực kỳ xấu xí. Nhà an toàn đã sẵn sàng, mau vào nhà đi. Tết Trung thu năm ngoái, tôi về nhà với bố mẹ. Buổi tối tôi đang giúp bà nội đốt lửa nấu cơm tối.
Đột nhiên một tiếng bước chân vang lên. Nhìn lên là em họ tôi đã trở lại. Hắn vừa vào cửa chính, tôi chỉ cảm thấy có gì đó không ổn với cậu bé này. Bình thường anh ấy rất sôi nổi, bây giờ lại bơ phờ. Tôi gọi nó một câu, nhóc này cũng không để ý đến tôi. Tôi đoán 80% là chơi với bạn bè bên ngoài. Bị bắt nạt. Nhìn anh ta quay về nhà, tôi cũng không nghĩ nhiều nữa, giúp bà nội bận rộn một lúc. Chẳng bao lâu nữa một bàn thức ăn sẽ sẵn sàng. Nhưng đến giờ ăn rồi, gia đình bác cũng chậm trễ không ra ngoài. Bà nội nói từ đầu, nhưng lại gọi chú của bạn họ ra ngoài ăn cơm. Ngay khi tôi bước vào cửa, tôi thấy em họ tôi nằm trên giường. Người bác ở bên cạnh dỗ dành hắn. Lúc đó tôi còn đang nghĩ, tiểu tử này không phải đã cãi nhau với lũ nhỏ chứ? Sao về nhà vẫn chưa xong? Tôi đi tới hỏi bác chuyện gì đang xảy ra. Bác nói em họ của con vừa về nhà ngủ một giấc. Sau khi tỉnh dậy, rồi khóc lóc nói mắt mình không nhìn thấy nữa. Cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi bận đi lên kiểm tra một chút. Chỉ thấy lúc này trong hai mắt của em họ đều là tơ máu đỏ. Đồng tử cũng có chút không tập trung. Tôi đưa tay ra trước mắt cậu ta. Sau đó cậu ta không có phản ứng gì, như một người mù. Ngay lúc này, có tiếng Tiểu Đường em họ tôi hét lên ở cửa. Chỉ thấy em họ trợn to mắt. Hình như là nhìn thấy cái gì đó đáng sợ. Sợ hãi khóc lóc chạy ra ngoài. Cảnh này làm tôi cũng nhìn ngớ ngẩn. Nhanh chóng đuổi theo ra ngoài. Nhóc, em bị sao vậy? Em họ thút thít nói. Em vừa nhìn thấy một ông già đang đè lên người anh ấy. Ông già đó trông thật đáng sợ. Và ông già đang đặt tay lên mắt anh ấy. Nghe được lời này tôi lập tức hoảng sợ. Người ta nói mắt trẻ con sạch sẽ, có thể nhìn thấy những thứ người lớn không nhìn thấy. Ngay lúc này, bác lớn ông gấu con tìm xe đến quận bệnh viện thành phố. Kết quả cả đêm bác tôi không về. Gọi điện hỏi nói là đang nằm viện quan sát, nhưng không tìm thấy gì cả. Sáng hôm sau, ở nhà chúng tôi, khi lo lắng về điều này, có người tìm đến cửa. Người đến là một bà già trong làng, trong tay còn cầm một ít tiền giấy tre thơm. Vừa vào cửa liền hỏi của cầu đàn thế nào rồi. Lúc đó tôi tưởng là sau khi bà ấy nghe tin, đến nhà để quan tâm. Nhưng sau đó lời nói của anh ta làm chúng tôi sửng sốt. Chỉ thấy anh ta đột nhiên lấy ra một bức ảnh cho chúng tôi xem. Bức ảnh đó là của chồng bà ấy. Nhưng trên bức ảnh đó, mắt ông già bị bút chì bôi đen. Và người dũng cảm tạo nên lịch sử lúc này chính là em họ của tôi. Cho nên bà ấy sáng sớm đã nghe nói về em họ. Mắt không thể nhìn thấy được. Ngay lập tức biết chuyện gì đang xảy ra rồi. Thế là bà ấy bận rộn chuẩn bị chút hương nến. Trước đây muốn đi lên mộ cho ông già. Nói đi, có lẽ là để lão gia đừng làm khó em họ tôi. Nhưng không lâu sau khi bà già đi, bác gọi điện thoại rồi. Khóc nói em họ đột nhiên toàn thân vỡ mạch máu, chết ngay tại chỗ.